Mọi người tiếp tục là vệ sinh điều hòa nhé, mời mọi người. Đi chơi. Đi tháp mượn. Giờ gỡ như nào, thích gỡ nào, dấu thích gỡ nào.
nó không đi được ấy, cụt rồi nó không đi. Cái này rất bắn xa. Hôn được cái nào vậy? Nơ đi lấy luôn.
Được mấy tập rồi thôi. 10 phút một. Điều này mình xin chào mọi người nhá. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.